Hello các bạn, chào buổi sáng. Sáng ngày hôm nay, Lani sẽ chia sẻ cách Lani gieo ớt cho các bạn xem. Dù là ớt đông đá hoặc ớt tươi, chúng ta cũng có thể gieo cùng một cách luôn. Lani ở trong nhà hiện tại không có ớt tươi, cho nên Lani có ớt đông đá. Cái bao này là bao ở trong tủ lạnh đông đá của Lani. Bây giờ mình lấy xuống để gieo nha. Trước khi gieo, Lani lúc nào cũng mang găng. Ớt thì chúng ta phải nên mang găng nha các bạn, tại vì nó sẽ làm cay tay lắm, dù có rửa tay chăng đi nữa rồi nó cũng có cái mùi. Lỡ khi mà dụi vô mắt một cái là chết mồ luôn đó. Thì Lani đã chuẩn bị ở đây là 3 ô đất nho nhỏ rồi, có thể gieo trong những cái ô nhỏ này hay là những cái lớn hơn cũng được. Thì trước tiên thì Lani dùng đất là đất của vườn thôi. Mình mua trong cái bao Potting Soil Garden đó, thì bỏ vô để gieo. Thì chúng ta sẽ dùng một trái ớt như thế này. Lani cũng đã xẻ sẵn luôn rồi, lấy dao xẻ. Xong mình sẽ lấy những cái hạt ớt ở trong này nè ra ha. Lani sẽ lấy ra đây một hộp giống như vậy. Lani sẽ bỏ khoảng 5 hạt ớt đây. Lani sẽ bỏ 5 hạt ớt. Bên này cũng vậy. Lani làm thử mấy cái cho các bạn xem. Một cái ớt này á thì mình có khoảng mấy chục hột ở trong này, làm cũng được nhiều lắm á các bạn. Đó, vậy là xong. Rồi sau đó chúng ta sẽ lấy một ít đất thôi nha, một lớp móc mỏng thôi, đừng nhiều quá. Đây, sau khi chúng ta lấp đất thì chúng ta sẽ làm gì nào? Sẽ tưới nước thôi. Mình tưới một chút nước. Lúc chúng ta tưới nước xong thì các bạn sẽ dùng tới một bao ni lông như thế này. Các bạn sẽ trùm lên tụi nó để giữ được độ ẩm. Các bạn sẽ đem nó vào để gần cửa sổ hay hoặc những nơi có ánh sáng cho nó ấm để nó mau nảy mầm ha các bạn. Nếu mà các bạn nhà nào mà không có ni lông thì chúng ta cũng có thể dùng những cái nắp đậy lại cũng được luôn. Đó, vậy đó. Rồi các bạn phải kiểm tra nha. Độ khoảng 1 tuần sau các bạn sẽ trở lại chỗ mà các bạn cất. Rồi các bạn xem coi như nó nhảy mầm chưa. Nhưng mà theo Lani, với kinh nghiệm mỗi lần mà Lani gieo ớt thì 1 tuần sau là nó đã nhảy mầm rồi, hay là lâu lắm là 1 tuần rưỡi thôi. Thì các bạn xem nè, 1 tuần sau, một tuần sau, đây cây mình đã nảy mầm rồi. Các bạn thấy có lẹ chưa? Đây, cây này là những cái cây mình gieo trước đó 1 tuần rồi, thì nó đã nảy mầm hết rồi. Thấy cái ô này chưa? Có 5 cây ở trong này. Lani bỏ thường ngày là 5 cây hay nhiều hơn một chút xíu, đó là nó nhảy mầm hết 5 cây nè. Thấy có những cái cây li tí này có dễ thương không nào? Rồi có nhiều cây thì nó nhảy mầm chậm hơn, giống như là cây này nè. Chắc chắn là nó có nhiều năm hơn 5 hột hay 5 hột trong này đó, nhưng mà nó nhảy mầm chỉ 3 cây thôi. Thì từ từ Lani nghĩ nó cũng sẽ nhảy mầm tiếp thôi. Còn có cái hộp này nè, thấy chưa? Nhiều hơn 5 cây luôn các bạn. Tính đi, 2, 4, 6, 8 cây trong này luôn.
Đó, thấy chưa? Và sau khi nhảy mầm giống vậy, chúng ta đừng có sang chậu liền nha. Các bạn phải đợi một thời gian cho nó lớn lên đã. Rồi mình mới sang chậu tiếp, chứ nhỏ vậy sang chậu nó sẽ mất sức lắm, không có được đâu, làm khó lắm. Sau độ khoảng thì cây Lani thì khoảng sau hơn một tháng. Sau hơn một tháng thì nó sẽ như vậy. Cây chúng ta đã lớn như thế này. Các bạn thấy chưa? Dễ thương chưa? Sum xuê luôn. Các bạn thấy chưa? Nhiều lá chưa? Cây này, mỗi cây là hình như 8-9 lá hết trơn rồi đó. Lúc mà nó to như thế này nè. Các bạn thấy cái hộp này không? 2, 4, 5 cây trong này nó sum xuê quá mà cái hộp này nó chật rồi. Cho nên chúng ta phải sang nó ra thôi. Thì một cây chúng ta sẽ sang ra một hộp khác nhau nha, để cho nó mau lớn. Và nó sẽ trổ hoa, kết trái cho chúng ta hái ăn thôi. Các bạn thấy chưa? Hoa của ớt thường ngày nó màu trắng nha. Và ớt ra lúc nào nó cũng xanh. Nó xanh xong rồi từ từ nó mới đỏ. Rồi chúng ta thích ăn đỏ thì chúng ta hái đỏ. Còn có nhiều người thì sẽ để hơi đỏ, coi là họ đã ăn rồi, họ thích cái khẩu vị như vậy. Thì chúng ta có thể hái vô, nhặt vô, xong rồi chúng ta không ăn hết. Thì chúng ta sẽ để đông đá như Lani nè. Đây, một tuần nha, sau khi một thời gian, 1 tháng hơn thì cây là chúng ta sẽ lớn như thế này. Thôi rồi, video của Lani tới đây là kết thúc. Mong gặp lại các bạn trong những video kế tiếp nha. Hãy like, subscribe và comment cho Lani nha. Cảm ơn các bạn. Bye bye.